Hello, chào mừng mọi người đã quay trở lại với khu nhà thấp tầng duy nhất tại Salon City. Trước đó Duyên đã làm một video clip review về tiêu chuẩn bàn giao của condo villa hay còn gọi là The Glen. Thì sau 3 năm quay trở lại, đây vẫn là một sự lựa chọn rất là đáng cân nhắc ở phía Tây thành phố Hồ Chí Minh. Thì trong video này, Mỹ Duyên xin mời mọi người cùng Mỹ Duyên tham quan một căn nhà mẫu đã được hoàn thiện nội thất và tìm hiểu xem là lý do tại sao nha. Mỹ Duyên đang đứng trước là mặt ngoài của căn condo villa này. Thì đây là một trong 98 căn condo villa thuộc phân khu Diamond Brilliant được thiết kế với lại diện tích là 5 x 17 hoặc là 5 x 19 tùy theo dãy nha anh chị. Và thông số của nó sẽ là 1 trệt, 4 lầu và 1 hầm với diện tích sử dụng rất là lớn luôn, từ 367 đến 508 m2 tùy theo căn. Và đây sẽ là một căn tiêu chuẩn với diện tích là 367 m2. Căn nhà mẫu này sẽ được thiết kế theo phong cách là Modern Luxury nha anh chị. Theo Duyên cảm nhận là căn nhà mẫu này thiết kế rất là thực dụng, có thể là để ở chứ không phải mang tính chất trưng bày quá nhiều đồ như một số căn nhà mẫu khác. Thì anh chị rất là đáng để anh chị có thể tham khảo hoàn thiện nội thất ha. Căn này chủ đầu tư họ sẽ hoàn thiện là 3 phòng ngủ và một số phòng chức năng, nhưng mà sẽ bàn giao thô nên anh chị có thể tận dụng tối đa là 5 phòng ngủ. Và Duyên đang đứng tại phòng khách của căn nhà này. Anh chị có thể thấy là họ sẽ bàn giao hệ kính full height kịch trần 6m giúp cho căn nhà của mình rất là sáng và thoáng ha. Nhìn thẳng về phía công viên rất là đẹp nè. Và ở đây 100% các căn đều sẽ có tối thiểu là 2 mặt tiền view công viên. Và theo Duyên thấy là cái sự xa xỉ của cái dòng này nó sẽ không nằm ở vấn đề nội thất. Bởi vì nội thất bên ngoài thì anh chị, nhà phố bên ngoài anh chị có thể làm rất là đẹp rồi. Còn bên trong đây, sự xa xỉ nó nằm chính ở cái phần mật độ xây dựng thấp kỷ lục lên anh chị. Thì ở đây chỉ có 5,5 hectare mà họ xây hơn 500 căn hộ và 98 căn condo villa thôi. Thì so sánh cho dễ hình dung hơn, một số dự án khác 1 đến 2 hectare mà họ đã xây hơn 2.000 căn hộ rồi. Nên chủ đầu tư họ truyền thông căn này theo phong cách là Quiet Luxury. Có thể thấy là khi mà mình ở đây mình mới cảm nhận được cái sự xa xỉ đó. Và căn này ngang là 5 thôi anh chị, nhưng mà ở đây cái phần thông trần này nó rất là thoáng nè, giúp cho căn nhà mình cảm thấy rất là hoành tráng luôn á. Không gian phòng khách này rất là rộng ha. Thì trong căn nhà mẫu này có thể đặt một bộ sofa lớn nè và bộ bàn ăn 6 người với tông màu kem rất là match với lại cái phong cách ấm cúng của căn nhà này. Và bên mé đây thì chủ đầu tư họ sẽ bàn giao một cái phần là hỗ trợ thang máy và cầu thang ở đây. Thì anh chị có thể tham khảo để thiết kế một cái thang máy rất là đẹp. Duyên nghĩ là cái phần này là cái phần mà Duyên thích nhất cho căn nhà này, bởi vì họ làm cái thang máy kính trong suốt nè ha. Và ở bên ngoài là có phần kim loại vàng hồng rất là match với lại căn nhà này luôn. Và theo Duyên thấy là họ thiết kế cũng hay thiệt. Cái thang máy này nó làm chia tách căn nhà làm 2 phần, một bên là phòng khách và một bên là bếp. Và cái tải trọng của thang máy này sẽ là 400 kg, có thể sức chứa là được 5 người. Và đây là mặt sau của căn nhà được thiết kế thành một không gian bếp rất là rộng rãi và thoáng anh chị. Gồm có đạo bếp và bên đây là cái chỗ để nấu nướng nè, tủ lạnh được thiết kế giấu kính rất là đẹp ha. Và theo Duyên thấy căn bếp này rất là thoáng so với một số căn nhà phố khác. Thì ở một số căn nhà phố khác thì bếp thì nó chỉ có phần khoảng lùi đó 2 mét hoặc là thới thoát hiểm thôi. Nhưng mà ở đây có cái không gian bếp với hệ kính nè, cửa lùa 3 cánh nối thẳng ra khu vực sân vườn luôn, cực kỳ thoáng ha. Khi anh chị mua căn condo villa này thì anh chị sẽ được sở hữu luôn cả cái phần vườn phía sau này luôn nè anh chị, rất là đã luôn á, như là mua và được chủ đầu tư tặng thêm miễn phí nữa. Thì cái phần vườn này sẽ được ban quản lý chăm sóc cây cối rất là chu đáo. Một số căn khác của cư dân thì Duyên thấy là họ để cả xích đu vào buổi tối lên đèn rất là chill chill luôn á.
Khác so với một số căn nhà phố thông thường thì xe hơi sẽ để trong nhà, hoặc hơn một xíu nữa là nhà phố compound là xe sẽ để trước sân. Nhưng mà ở đây sẽ tận dụng triệt để tầng trệt để làm cho không gian tận hưởng và kết nối với thiên nhiên nhiều hơn anh chị. Thì xe toàn bộ sẽ để ở dưới hầm, thì mình có thể yên tâm hoàn toàn cho con trẻ của mình có thể vui chơi thỏa thích ở trên tầng trệt mà không hề sợ xe đi chạy qua lại anh chị. Và ở đây là phần hầm này, nói là hầm tưởng bí thôi, nhưng mà cái phần thông trần rất là cao nha, đến 4m25, cao hơn nhiều so với một số các tầng trên nữa. Và ở đây không gian như thấy rất là rộng ha, mình có thể sức chứa được là 2 chiếc xe hơi và rất là nhiều xe máy. Thì cái phần hầm này có diện tích là 68m² nha anh chị. Và bên đây chủ đầu tư họ sẽ có bàn giao cửa cuốn cho mình luôn nè, để Duyên bấm lên cho anh chị coi thử ha. Và cái đường này sẽ là một cái đường hầm thông ra đó phân khu Diamond Brilliant, nhưng mà nói là cái đường chung thôi, nhưng mà ở đây sẽ có một cái lối đi riêng dành cho condo villa ha. Và Duyên thấy thì ở đây họ thiết kế những cái bedboard rất là hay nè, thì mình có thể tận dụng để chìa khóa hay mấy cái đồ linh tinh cũng được. Nhưng mà ở đây thì Duyên thấy nó cũng khá là tệp so với lại cái phong cách thiết kế của căn nhà này. Và đây là cái lối ra bên ngoài hầm nè anh chị, thì anh chị đi hướng nào cũng sẽ kết nối đến hầm chung của Diamond Brilliant hoặc là hầm riêng của Glen ha. Và chủ đầu tư họ sẽ có bàn giao cho mình cái phần cửa cuốn này và một cái phần cửa nhỏ ở bên đây. Theo Duyên thấy thì cái hầm này rất là rộng luôn, nên chủ đầu tư họ sẽ có làm thêm một cái phòng này để thiết kế là một cái phòng chức năng á anh chị. Và cái hầm này thì mình có thể thiết kế là một cái phòng karaoke hoặc là phòng dành cho người giúp việc cũng được. Nếu so vị trí với khoảng thông tầng của phòng khách thì cái này có thể gọi là tầng lẫn. Tuy nhiên về công năng và độ cao trần lên tới 3m4 thì cái này là được coi là một cái tầng độc lập hoàn toàn luôn nha anh chị. Về phía trước sẽ nhìn về hướng công viên cây xanh, một cái khoảng thông tầng của phòng khách nè, thì có thể thấy là Gamoda họ đã thiết kế rất là tính toán và tỉ mỉ trong việc là làm một cái hệ kính lớn để có thể tận dụng lợi thế mảng xanh. Thì ở đây chúng ta có thể thấy là họ thiết kế đây là một cái không gian để đọc sách. Tuy nhiên thì mình có thể thiết kế lại đây là một cái không gian làm việc hoặc là một cái phòng khách riêng tư hơn. Còn đằng sau này sẽ là phòng ngủ nhỏ nè anh chị. Nói là phòng ngủ nhỏ thôi nhưng mà nó vẫn sẽ có toilet riêng và có ban công. Và Duyên xin nhấn mạnh là tất cả các phòng ngủ ở đây dù mặt trước hay mặt sau đều sẽ có ban công nhìn về công viên cây xanh, thì là một cái điểm mà khó tìm thấy ở những cái nhà thấp tầng khác. Thậm chí là trong năm 2025, nhiều chủ đầu tư lớn họ phải đi ra những cái tỉnh lân cận thành phố Hồ Chí Minh để tìm những khu đất để có thể quy hoạch một cách bài bản và chuẩn chỉnh hơn. Nhưng mà ngay trong tại trung tâm Tân Phú đối diện với Aeon đã có một cái sản phẩm được quy hoạch rất là đẹp luôn anh chị. Hai mặt tiền nhìn về phía công viên cây xanh. Và Duyên xin nhấn mạnh nữa là 100% tất cả các căn ở đây đều sẽ như vậy nha. Tầng 3 sẽ được thiết kế thành một cái phòng master suite dành chọn một tầng cho gia chủ, một cái phong cách thiết kế khá là quen thuộc ha anh chị. Thì ở đây họ sẽ thiết kế một cái giường cycling quay thẳng ra công viên luôn nè. Giống như mấy cái căn mà Beachfront Villa mở mắt ra thì thấy biển, thì ở đây mở mắt ra thì sẽ thấy view công viên cây xanh, một cái view signature của Ceylan City. Phía sau sẽ được thiết kế là phòng walk-in closet nối liền với lại phòng tắm nè, với rất là nhiều hệ tủ nè anh chị. Bồn tắm mà có view đẹp là bình thường rồi, nhưng mà bồn tắm mà có ban công thì chắc căn này là căn đầu tiên luôn anh chị. Thì cái phòng này anh chị có thể thiết kế thành một cái phòng ngủ tiêu chuẩn như ở tầng 2 cũng được, không gian rất là rộng luôn á. Tầng 4 trở lại với mặt bằng tiêu chuẩn được chia làm 2 phòng, phòng ngủ và phòng làm việc. Cho dù là phòng ngủ hay là phòng chức năng nào thì ở đây phòng rất là rộng và thoáng, có view về cây xanh nha anh chị. Mặc dù phòng này không phải là phòng master nhưng vẫn có không gian rộng để mình có thể thiết kế là một cái khu vực toilet, có cả bồn tắm nằm ở đây nữa nè anh chị. Và sau đây là phòng làm việc nè. Mình có thể thiết kế hoàn toàn thành một cái phòng chức năng khác. Có một cái điểm là nhiều khách hàng phản hồi với Duyên á, hay là tại Ceylan City sẽ không cần phải mở máy lạnh suốt như những khu khác, chỉ cần mở cửa ra và mở quạt là rất là thoáng luôn rồi. Và
Trong cái mùa này Sài Gòn đang se se lạnh thì Celadon không khác gì như ở Đà Lạt luôn anh chị. Và trên đây là không gian tầng 4. Tại Diamond Rian thì đã có rất là nhiều khu vực BBQ cũng như clubhouse để cư dân có thể tổ chức tiệc tùng mà bạn bè về. Nhưng mà theo Duyên nghĩ thì chủ nhân của The Glen sẽ không có sử dụng cái đó nhiều đâu. Mà tại vì căn nhà này đã có khu vực BBQ rất là đã và đẳng cấp như này rồi, thì cái khu vực này sẽ nhìn về hướng công viên nội khu. Nói là nội khu thôi nhưng mà rất là rộng anh chị, tới 7.500 m² lận. Và bên mép bên chỗ BBQ này thì chủ đầu tư họ đã thiết kế một cái khu vực để rửa nè và cả tủ rượu nữa. Bên đây sẽ là phần toilet và có một cái không gian để mình có thể để máy giặt và máy sấy ở đây. Bởi vì là bàn giao sẽ là bàn giao thô nên anh chị có thể sắp xếp tùy theo ý của mình. Và mặt sau thì sẽ có thêm một cái không gian để mình có thể thiết kế làm khu vực vườn nhỏ hoặc là một sân phơi cũng được đó anh chị. Và đứng đây anh chị có thể thấy là đối diện là Ion Mall luôn. Ở đây sướng lắm, mình có xe điện để phục vụ cho anh chị miễn phí để đưa qua Ion luôn. Hiện tại thì Celadon đang có những thay đổi rất là tích cực luôn anh chị, như là đại lộ Celadon Boulevard rất là sầm uất, hay là đường D2 thông thẳng ra Lê Trọng Tấn, và gần đây nhất đó chính là trường Quốc tế Á Châu đã khởi công. Còn em thấy nữa đó chính là Celadon lại có thêm một cái sân tập golf dành cho cư dân. Và hiện tại thì đây là một cái thời điểm rất là lý tưởng để sở hữu The Glen với nhiều chính sách thanh toán rất là linh hoạt luôn anh chị. Nếu mà anh chị có tiền mặt sẵn, mình có thể thanh toán nhanh để lấy chiết khấu maximum là 27%, hay là thanh toán tiêu chuẩn 36 tháng chỉ 20% là anh chị có thể nhận nhà liền. Còn lại mình sẽ trả góp trong vòng 36 tháng mà không cần chứng minh thu nhập gì hết. Và cuối cùng là thanh toán vay thì chủ đầu tư sẽ hỗ trợ anh chị là 7% một năm trong vòng 24 tháng. Trong một cái bối cảnh mà lãi suất đang tăng cao như này thì mình cũng rất là nhẹ người ha. Thì nếu mà anh chị muốn biết thêm thông tin chi tiết về giá cả hay là muốn tham quan nhà mẫu, có thể liên hệ với Mỹ Duyên qua số hotline 0922 160 888. Cảm ơn anh chị đã theo dõi và hẹn gặp lại anh chị ở những video sau nha.